Xin chào các bạn. Hôm nay bài mở đầu chúng ta thì giới thiệu qua về môn học này, đó là môn học sửa điện thoại. Đấy. Các bạn thấy nó có phi không? Khi học ở ngoài là 8 triệu một khóa. Khi trên này tôi chia sẻ miễn phí luôn, miễn phí. Nếu các bạn thích thì cứ học thôi. Nhưng mà trong quá trình học thì mình cần lưu ý thế này, rất chi vất vả. Mà nói thật thì cái gì nó cũng vất vả thôi. Mình làm phải có kiên trì, mà điều đặc biệt thì mình phải học, mình phải làm hành động đó. Chứ còn học mà không làm, không hành động thì vứt. Mà làm cái gì cũng phải có tâm đẩy tí. Mà tôi bật mí một điều này cho các bạn nghe, đó là đam mê. Khi chúng ta đã đam mê và thích thú một cái gì, làm cực kỳ giỏi luôn nhé. Nên lưu ý vấn đề này. Tôi đam mê từ nhỏ, nên lớp 7 tôi đã thích, mà lớp 12 tôi đã nghịch ngoáy đài. Đấy, tôi đấu đài đấu kiếp, nhưng mà tôi không làm bên điện tử, tôi chỉ làm bên điện thoại thôi. Vì bên điện tử thì tôi không học, điện tử tivi tôi học, mấy cái đấy thì nhiều quá. Tôi sẽ chia sẻ về bên phần cứng này, phần mềm này. Phần cứng thì gồm có những cái gì. Đây là một chiếc điện thoại. Ngoài đây là phần cứng này, tất cả những cái gì mình sờ lắm được là phần cứng. Còn những phần mềm như nào, phần mềm thì ở trong đây, nó trong chiếc điện thoại, nó trong bộ nhớ đây. Màn hình không sáng lắm, độ sáng đây. Đây là những phần mềm, đây là hệ điều hành iOS. Đây là chiếc iPhone 4S. Sửa dòng iPhone mình chỉ biết sửa phần mềm, mình thay loa, thay mic, thay màn hình, với chân sạc. Những vấn đề khác thì mình không chuyên sâu. Mình ở trên miền núi, cả năm chả thấy anh nào sửa iPhone. Mình sửa thì được 5 năm rồi. Trong quá trình học mình có thể mình dạy thêm về kiến thức máy tính. Vì làm phần mềm ấy, các bạn biết máy tính quan trọng lắm. Khi sửa chữa mà không có máy tính, tức con bà súc bỏ mẹ. Khi có công cụ của mình không có cái để làm. Điều quan trọng là khi học nhưng mình phải đầu tư. Mình đầu tư tô vít này, khò hàn, thiếc để làm chân IC, tô vít để vặn, đồng hồ để đo. Đồng hồ đo mạch, đồng hồ đo ngoài. Đây đồng hồ đây. Đây là chiếc đồng hồ. Nên mình phải dùng đồng hồ này to. Khi học thì đến bài đấy mình nói chi tiết về bài đấy, đồng hồ đo như nào để cho nó chuẩn. Đấy. Khi học thì mình chỉ cần nghĩ đơn giản thôi, đơn giản. Mình mẹ đầu óc tư duy nó cho thoải mái, làm cái gì mình nghĩ nó đơn giản thì làm được hết. Mở quán điện thoại mình nghĩ đơn giản thôi, mình đừng nghĩ phức tạp quá mệt lắm. Chuyện gì đến nó sẽ đến nhé. Nhưng mà một số lưu ý thì trong kinh doanh điện thoại vào thời buổi này rất ế ẩm, ế từng khu vực chứ không phải ế trên toàn thế giới, trên toàn đất nước này. Khi mình làm có tâm, khách sẽ đông, nên lưu ý là phải có tâm, đừng lấy đồ lấy kiếc của khách không. Cái đấy dẫn cho mình mất hết khách.
Điều tiếp theo là học cái này thì các bạn học bao lâu cũng được. Khi đến học tại cửa hàng thì mất tầm độ 5 triệu. 5 triệu khi các bạn học ra nghề thì thôi. Học cửa hàng thì nó có nhiều thứ hơn để mình học. Một là khách đến thì mình giao tiếp thế nào, hoặc là các bạn học xong lý thuyết mua khò hàn về tự học ở nhà nhé, tự đóng IC, tự mua một con máy học, các bạn về sổ IC ra các bạn đóng lại, thì đóng lại thì mình làm dần thì nó sẽ quen. Hoặc là trong quá trình mình dạy thì mình sẽ dạy một cái máy sống. Đấy. Xong các bạn sẽ gảy các con IC bên cạnh các cái mình liên quan, ví dụ loa mic hoặc là các cái vấn đề khác. Nếu mà nó hỏng loa hỏng mic thì các ban bệnh đấy các bạn sẽ biết luôn, vì sửa chữa nó chỉ là những cái ban bệnh ngắn gần lại với mình. Vì trong quá trình mình làm thì mình phải rút kinh nghiệm. Tại sao nhiều người làm bảo càng làm lâu càng giỏi là thế. Mình thì làm được 5 năm nhưng không giỏi, biết căn bản, sửa chỉ biết căn bản là được rồi, còn chuyên sâu quá thì ông thầy mình dạy chuyên sâu, làm cả màn hình, rồi ép kính. Ông ấy ở thị trấn Đồng Văn, quán sửa điện thoại ở Trần Đắc Quân. Các bạn thích thì ghé qua, ở gần đó thì ghé qua hỏi thăm. Nếu mà các bạn làm giỏi rồi thì đến đó làm cho ông đấy cũng được, vì ông đấy cũng đang rất cần. Mới đầu làm thì không lương thôi. Các bạn làm đừng nghĩ đến tiền, mới đầu học đừng nghĩ đến tiền, tiền chỉ là hệ quả đến sau thôi. Các bạn cứ học giỏi đi, làm sau nhiều tiền. Làm việc gì đam mê, cần làm một nghề thôi, ham học giỏi vào. Mà trên mạng nhiều thứ để mình học. Khi học căn bản xong mình làm gì cũng được, làm đủ các kiểu luôn. Họ cũng dạy mình phần mềm trên mạng nhiều chứ, mà mình không biết cái căn bản thì không làm được, thế thôi. Phần cứng cũng nhiều, sửa màn hình mẹ đầy, gõ màn hình con này bị làm sao trắng màn hình cái mấy anh trên diễn đàn bột phát cho lên đấy, thế là mình có rồi. Nhưng mà khi mình có thì mình phải cho họ, mình cũng phải up lên cho họ nhé, đừng để một mình zoom rồi tải kiếc các bạn mà. Nhưng mà cái này vấn đề đầu tư về thiết bị khá là nhiều tiền. Ví dụ như là đầu tư phần mềm thì nếu một khoản trong một quán có cả phần mềm đến phần cứng, các thiết bị sửa máy tính máy móc là nó rơi vào tầm độ 20 triệu nếu mà đầu tư nhiều. Còn đầu tư về nguyên máy tàu nó ít thôi. Máy tàu thì nó rơi vào tầm độ giờ có tool là 1,5 triệu một cái tool. Còn hộp chạy phần mềm máy tàu các bạn miền núi thì có cả bán phím thì mua tầm độ 2,5 triệu một cái hộp. Thì các bạn vừa sửa vừa zip file rồi up lên mạng, rồi các bạn up lên chứ, các bạn up lên bán nó cũng được. Họ bán 100.000 một file, mình bán rẻ thôi, 20-30.000 thôi, giúp anh em. Học thì phải tìm tòi, thử test, sửa phải test thử, đừng làm cái được ăn ngay, không có đâu. Mà tốt nhất ý, làm điện thoại thì phải thử test, nó gần học phải hỏi khách xem nó thế nào. Khách đồng ý thì mình mang ra mình pha, còn không đồng ý thì đừng pha. Khách nó bắt đèn đấy, mệt lắm. Các bạn thích
thì nhớ like, và hàng ngày tôi sẽ up lên nhưng không biết giờ nào. Nhưng mà các bạn cứ theo dõi tôi, subscribe, đăng ký kênh thì lúc nào tôi có tôi up lên cho nha. Ok. Trong quá trình tôi làm mấy cái chiêu bán hàng tôi cũng dạy rồi, nếu hứng thú thích thì này nhé. Chào.